Các bạn ơi, khám phá hòn đảo không người ở Madagascar thật là quá đã. Bởi vì ở đây không chỉ có cua to, mà sò điệp cũng thuộc loại siêu to. Chủ yếu là cá rất nhiều, ở dưới biển chỉ cần gọi vài tiếng là cá bơi về phía bạn. Thật là một ngày tuyệt vời và đầy kích thích. Hòn đảo không người mà hôm nay tôi muốn khám phá ở đây. Cả hòn đảo rất nhỏ, dài hơn 240 mét, rộng hơn 180 mét. Cách nơi tôi xuất phát cũng chỉ hơn 20 km. Để có thể ăn món cá dưa chua, vừa bắt vừa nấu. Trước khi lên đảo, tôi đã đến gặp bà chủ khách sạn để mượn một cái nồi nhôm nhỏ. Sau khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, chúng tôi lại dương buồm ra khơi. Tại sao lại nói là dương buồm ra khơi? Là bởi vì chiếc thuyền gỗ nhỏ chúng tôi đi hôm nay chính là dùng buồm để đi. Sau đó, cùng đi với chúng tôi có em trai của thuyền trưởng, còn có 2 người con trai và con gái của anh ấy. Lúc đầu còn chưa có gì, một người trên thuyền đều nói cười cười. Nhưng sau khi đi được nửa tiếng, gió đột nhiên trở nên rất lớn. Sóng theo đó cũng ngày càng lớn. Nước biển không ngừng tràn vào thuyền gỗ nhỏ. Con trai của thuyền trưởng cũng không ngừng múc nước ra ngoài. Cả chiếc thuyền gỗ nhỏ bây giờ im phăng phắc. Chỉ có tiếng gió gào thét và tiếng sóng biển cuồn cuộn. Lúc này tôi cũng đã không còn cười nổi nữa, ôm chặt lấy áo phao. Trong đầu hiện lên vô số hình ảnh. Chắc lại đi thêm gần 1 tiếng nữa, chúng tôi cuối cùng cũng nhìn thấy hòn đảo không người này. Mọi người cuối cùng cũng nở nụ cười đã lâu không thấy. Cảm giác mấy chục phút này trôi qua thật dài. Thật đáng sợ. Các bạn ơi, cuối cùng tôi cũng đã lên đảo rồi. Nhìn cảnh trên biển này gọi là kinh tâm động phách. Thật đáng sợ. Vừa rồi đi dạo một vòng trên bãi cát, không tìm được chỗ để dựng lều. Bây giờ chuẩn bị lên đỉnh núi xem sao. Có chỗ nào thích hợp hơn không? Khó đi quá. Địa hình trên đỉnh núi đều như thế này. Lều cũng không dựng được. Chủ yếu là bên cạnh cây có rất nhiều loại nhện này. Đi một vòng lớn, chỉ có chỗ này là khiến tôi hài lòng nhất. Nhưng mà đá rất nhiều. Tôi phải dọn dẹp rất lâu. Cuối cùng cũng dọn xong. Chắc chắn còn mệt hơn cả bắt cá. Các bạn ơi, bây giờ tôi lại phải xuống biển rồi. Nằm ì trên cạn nóng quá, tôi thà ở dưới biển còn hơn. Chúng ta sẽ xuống ở bãi biển gần lều. Đơn giản một chút. Xuống thôi các bạn. Sau khi xuống biển, tôi bắt đầu tìm kiếm từ chỗ cạn trước. Giờ ở hòn đảo này quá nhỏ, nên dòng chảy dưới biển cũng xiết. Bơi rất tốn sức. Hôm nay sóng còn rất lớn. Mệt chết tôi rồi. Nhưng may mắn là tài nguyên cũng khá tốt. Tìm chưa được bao lâu, đã thấy một con ốc anh vũ. Bắt thôi. Trống rỗng, tôi cứ tưởng bên trong to như vậy. Cả con ốc này cũng không tồi. Ở đây tôi đã kéo căng dây súng bắn cá, vì trên một rạn san hô chết. Tôi thấy rất nhiều cá, muốn xuống thử vận may. Sau khi nằm rình một lúc dưới biển, thấy không có động tĩnh gì, tôi đã dùng chiêu sư tử hống dưới nước, hống vài tiếng. Thật sự có một con cá vẹt xanh bơi về phía tôi.
Các bạn ơi, con rồng biển xe hơi này. Áp lực rất lớn, bắt được rồi. Sau khi xử lý xong con rồng biển, tôi lại thấy một đàn cá mú 7 sao lớn, nhưng đều là cỡ chưa đến nửa cân. Thôi bỏ đi. Phía dưới thấy một con sò to hơn cả mặt. Xem có bắt được nó không Orca. Các bạn ơi, lâu lắm rồi mới thấy con sò to như vậy. Bắt thôi, bắt thôi. Vừa rồi trên mặt nước đã phấn khích một chút vì thấy hai con tôm hùm. Nhưng lặn xuống xem thì toàn là loại tép diêu. Thôi bỏ đi. Cờ owner tôm hùm này cũng rất nhỏ, nên thôi. Hòn đảo nhỏ này ngoài dòng chảy mạnh ra, còn có một vấn đề là tầm nhìn rất kém. Chắc chỉ khoảng 4 mét. Vì vậy tôi đã lên xuống lặn sâu vô số lần. Vẫn không tìm thấy hải sản nào khác. Dòng chảy này mạnh quá. Bơi mệt quá. Nằm mê thôi, về thôi. Đây là thành quả của tôi sau khi xuống biển hôm nay, mờ tờ con cá và một con sò lớn. Lần đầu tiên tôi nhặt được con to như vậy so với tay tôi này. Trời ơi, nghe nói chiên khô rất ngon. Tôi cũng lần đầu tiên bắt được. Cho một ít củi khô vào. Nhanh vậy sao? Con cá này tôi đã ướp với ớt, muối, cà ri. Chắc sẽ ngon lắm. Vớt ra, vớt ra. Ăn từ đầu cá trước. Thơm quá các bạn ơi. Ô, cá được ướp quả là khác biệt. Mùi vị này thật sự là yummy, ngon. Bây giờ là lúc thủy triều lên, nên tôi khá lo lắng. Liệu nước biển có dâng lên nửa chỗ cái lều này không? Cứ ăn trước đã, ăn xong rồi tính sau. Ô! Sau khi ăn xong cá, thì phát hiện con sò lớn vẫn chưa ăn, nhưng hình như đã bị thủy triều cuốn đi mất rồi. Năm ý lúc nãy đi làm cá đã quên, không kéo nó lên. Bây giờ chắc phải đợi sáng mai đi tìm thôi. Bây giờ, vẫn theo lệ cũ, tiếp tục xuống biển, bờ ANNGI đã thấy hai con tôm hùm nhỏ rồi. Hy vọng buổi tối sẽ thấy được con to. Buổi tối, không biết tại sao sóng đột nhiên lớn lên. Vừa xuống biển, đèn pin suýt bị sóng đánh rơi. Ở đây, đầu tiên xuất hiện là một con cá nóc gai lớn. Các bạn đừng nhìn vẻ ngơ ngác của nó. Lúc ăn, lờ cờ cắn của răng nó là vô địch. Sau đó bên cạnh con cá nóc gai còn có một con ốc mượn hồn, nhưng con ốc mượn hồn này là loại màu đỏ sẫm. KHNG ngon đâu, thôi không bắt. Các bạn nói xem có trùng hợp không? Biết tôi không muốn con ốc mượn hồn màu đỏ sẫm, ở đây lại có một con màu cam đỏ cho tôi. Màu này đúng là ngon nhất, bắt thôi. Ốc mượn hồn thu hoạch được một con, màu này ngon. Sau khi để ốc mượn hồn xong, lại tìm thấy một con cua này trốn dưới rạn san hô chết. Chủ yếu là lực bám của nó rất mạnh, phải dùng rất nhiều sức mới kéo nó lên được. Thu hoạch được một con cua. Trời ạ,
không thấy tôm hùm đâu. Ở đây phía trước và sau đều thấy rất nhiều hải quy. Hải quy này giống như những đóa hoa cúc đang nở. Dùng tay chạm vào nó liền co lại ngay lập tức. Vui quá đi. Buổi tối thấy nhiều nhất là cá đuôi gai, nhưng đều dưới nửa kg, nên không bắt nữa. Nhưng con cua này thì phải bắt, vì nó ngon hơn cá đuôi gai. À, lại là cua. Bắt được rồi. Sau khi để cua xuống, lại thấy một con cá mó. Loại cá mó này tôi mới thấy lần đầu. Không biết chất lượng thì thế nào. Được, bắt trước đã. Loại này có phải là cá mó không nhỉ? Vì nó toàn màu xanh. Lần đầu tiên tôi thấy. Lúc nãy sau khi bắn được một con cá và ngoi lên, thực ra đã thấy con cua gáo đốm đỏ này rồi. Kích thước khá lớn. Vì ban đêm chúng thường không chạy. Nờ tôi để cá xong mới quay lại bắt. Cũng gọi là hồng bao, cua gáo. À, to quá, bắt thôi. Thực ra bây giờ tôi đang trên đường về. Nhưng không ngờ lại thấy một con ốc Anh Vũ. Quan trọng là không phải cái vỏ rỗng ban ngày. Nếu không lại mất công vô ích. Ây! Con ốc Anh Vũ ban ngày không nhặt được. Buổi tối cuối cùng cũng nhặt được một con. Bắt thôi. Dưới biển có quá nhiều sứa nhỏ. Bây giờ trên người rất ngứa. Tôi phải nhanh chóng đi thay quần áo. Rồi mới xem chiến lợi phẩm. Hãy xem con cua gáo đốm đỏ này. Con cua này to thật. Bạn xem cái càng to của nó này. Trời đất ơi! Còn lại là ốc Anh Vũ, cờ mượn hồn và hai con cua khác. Còn có một con cá. Cái lều này dựng gần bãi biển quá, nên tiếng sóng rất lớn. Chắc là tối nay khó ngủ. Hơi bị cảm rồi. Ôi, mũi còn bị nghẹt nữa. Ngủ trước đây các bạn, tạm biệt. Bây giờ mới 6 giờ 6 phút. Chào buổi sáng các bạn. Con sò hôm qua chắc là ở vị trí này. Ở đâu? Cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Ở đây. Con sò ngàn năm này mở thế nào đây? Thịt của con sò này khá nhiều, nhưng toàn là cát. Đêm qua nó đã ăn bao nhiêu cát vào vậy? Tôi đi rửa nó đây. Con sò to thế này, nấu chín không ngon, nhất định phải ăn sashimi. Sashimi quả thật rất ngon, cắn vào được, bên trong có cảm giác rất béo ngậy. Ăn xong rồi, khá ngon. Sức sống của mấy con cua này thật mãnh liệt, vẫn chưa chết. Vừa ăn con sò lớn kia rất no, nên tôi quyết định thả con cua này và con ốc mượn hồn đi. Con cua gáo hồng bao này không thể thả được vì nó rất ngon. Nằm về nhà đi, về nhà đi. Bữa sáng tôi ăn thêm một con cua gáo đốm đỏ này là đủ rồi, vì lát nữa còn phải lặn, bụng no sẽ rất khó chịu. Con cua này có phải luộc quá lửa rồi không? Chân gãy hết rồi. Cái càng này là tinh hoa của cả con cua. Thịt càng cua này to thật, trời ơi. Ngon, ngon thật. Thịt cua này hơi ngọt. Tuyệt vời. Sau khi ăn cua xong, vốn định tiếp tục xuống biển. Nhưng tầm nhìn này thật sự làm tôi đau đầu. Thế là lại tiếp tục đi ngủ.
khoảng 11 giờ thuyền trưởng sẽ đến đón chúng tôi. Vì thời gian còn sớm, nên thuyền trưởng lại đưa tôi đến một hòn đảo khác để tiếp tục săn hàng khủng. Nước hơi lạnh. Vừa xuống biển, còn chưa bắt đầu lặn, đã có một con cá ép cứ đi theo tôi, lượn lờ quanh người tôi. Tôi bơi đến đâu nó theo đến đó, cho tôi thực hiện một lần dắt cá đi dạo dưới biển. Nhưng khi tôi lặn xuống đáy, con cá ép này lại không theo nữa, chắc là đã để ý chủ khác rồi. Và tôi vừa xuống đây cũng đã thấy con hải sản đầu tiên, cơ mờ. Thu hoạch đầu tiên, các bạn ơi, cá mú sao. Khởi đầu tốt đẹp. Các bạn ơi, lần này lặn xuống, tôi lại dùng sư tử hống. Thực ra việc phát ra âm thanh này vẫn có hiệu quả đối với một số loài cá có tính tấn công cao. Nếu gần vị trí bạn lặn không có những con cá này, thì thực ra là gọi bừa. Sau khi bắn, tôi thấy mũi lao đã xuyên qua. Sao lại để nó chạy mất rồi? May là con cá này cũng bị thương không nhẹ, cũng không chạy xa được, nên tôi vội vàng kéo dây súng bắn cá. Lặn xuống lần nữa, bắn thêm phát nữa. Cuối cùng cũng bắt được con cá này. Lại có một con rồng biển nữa. Con này còn to hơn con hôm qua, bắt thôi. Cách chỗ vừa bắt cá không xa, đã phát hiện ra con ốc Anh Vũ lớn này, còn to hơn con tôi nhặt được tối qua một vòng. Bắt thôi. Con ốc Anh Vũ này khá lớn. Sau khi có ốc Anh Vũ, tôi quyết định bắn thêm một con cuối cùng rồi nghỉ, chính là con cá hoàng đế này. Làm món cá dưa chua chắc chắn sẽ rất ngon. Các bạn ơi, chúng tôi đã lên đảo rồi, nhưng không phải là hòn đảo ban đầu đâu nhé. Thuyền trưởng tìm đại một hòn đảo để chúng tôi nấu ăn. Con rồng biển này còn to hơn con hôm qua tôi bắt được. Sau đó lại thu hoạch được một con cá hoàng đế. Tiếp theo tôi bắt đầu bắc nồi phi dầu. Dầu sôi, tôi cho dưa chua vào xào một lúc. Sau đó cho thêm nước khoáng 82 năm. Khi nước trong nồi bắt đầu sôi, tôi mới cho cá vào nồi. Khoảng 10 phút sau, cuối cùng tôi cũng đã nấu xong món cá dưa chua. Lần này người thuyền trưởng cũng tốt. Thế nên tôi đã lấy một nửa con cá, đã nấu cho anh ấy ăn. Không ngờ thuyền trưởng sợ cay nên không ăn nhiều. Ngược lại em trai của anh ấy lại ăn rất nhiều, mà còn nói đặc biệt là dưa chua ngon nhất. Ồ, ngon quá. Tôi phát hiện ra cá mú này, lờ mờ món cá dưa chua ngon hơn lẩu cá nhiều. Bởi vì lần trước chúng tôi làm lẩu, KHNG ngon bằng. Ồ, ngay cả nước canh cũng ngon. Ok các bạn, video hôm nay đến đây thôi. Các bạn nào thích tôi nhớ like, theo dõi và bình luận nhé. Tạm biệt.